Xếp khăn trên thủ soi gương và ra phòng khách đợi. Cái gì đây? Mời cuộc gọi nhỏ tắt chung không bắt máy. Biết tiếng nào khi ló mặt ra cũng bị nó đánh cho tắt đài. Phải giả vào bệnh để cho nó lo chứ không. Chị ơi em biết lỗi, quên ngủ quên ăn chơi game thâu đêm tới rồi bị lên gối. Không muốn như vậy đâu. Chị ơi em chừa rồi. Đang lại hoài chừng cớ giải thích thì nó cũng vừa tới. Em mà làm cái gì mà sao không bắt máy? Định chơi cái trò mất tích bí ẩn đi Korea hay? Thôi rửa mặt cho tôi đi ăn, rồi mua vài ba thứ Noel sắp tới, mua đồ couple cho giống người ta chứ. Rồi mau tìm cách giải thích đi, nghe không xong hôm nay nhóc tiêu đời. Đừng làm chi khùng rồi nghĩ lung tung, muốn buông luôn cả thế giới hay là nhí nhố với con nhỏ nào bộ nhóc chán sống rồi phải không? Lấy phán thử đi, ngày mai trinh báo đảm bảo có thanh niên tử vong. Khi nhìn em với mắt yêu thương, khi nhìn em là anh thấy con tim rối bời. Chẳng điều gì có thể che lấp khoảng cách em với đôi tay mong manh. Và chính trên con đường mà ta từng bước qua, chỉ cần đôi tay ta mãi thuộc về nhau, anh cần em. Thôi đừng giận mà, không thấy người ta bệnh hả? Không biết chăm sóc còn làm cái kiểu như nhóc có lỗi không hả? Thôi đừng có xảo, nhóc mà bị bệnh thì chỉ đi bằng đầu. Không mau chuẩn bị cho tôi đi ăn, không lại tôi chót hầm cầu. Thôi được rồi, thật lòng nhóc biết lỗi rồi. Con nhỏ hàng xóm nó tưởng chia tay, nó bay vào hốt nhóc thì tội. Con nào mà động thử coi, coi tôi dám ăn thịt nó không.
hàng của chế mà còn nhắm đụng có chừng bị tát với vỡ mộng. Đi ăn kem, đi trà sữa, đi khắp nơi luôn. Nơi đâu có chị là nhóc sẽ vui, được chăm sóc và thương. Người ta có gấu á, còn tôi đây có chị, kim luôn người yêu, còn gì bằng bị đánh thì cười hi hi. Những cái khác yêu mà đau đến lạ, thay vì cười mà méo. Nhưng mà cũng ráng vì người nhóc thương cũng chị, có chị là heo. Mong đợi sau này và mãi sau này sẽ chẳng bị ai bắt nạt. Nhưng nguyện bên chị mà yêu chị tiếp tục mối tình dở dang. Thì nhóc hứa chăm sóc chị, không bao giờ thở than. Biết hứa như vậy là tốt rồi đó, nhưng mà có làm được không? Đừng có tưởng về ba cây kem và ly trà sữa là dụ được chị như nhóc. Thôi chị tâm tin nhóc lần này đó đó mà cố gắng nghe lời. Đưa cái đầu chị cốc một cái không đâu mà nhẹ thôi. Này thì thuốc khuya nè, này không mất máy nè. Này thì con nhỏ hàng xóm đang tỉnh mà nhóc cứ khoái nè. Này thì giả bệnh nè, này thì diễn cớ nè. Tôi mà đánh thì hứng cho hết chứ đừng có lấy tay che. Khi nhìn em với ánh mắt yêu thương, khi nhìn em là anh thấy con tim rối bời. Tình điều gì có thể che lấp khoan cái kem với đôi tay mong manh. Và chính trên con đường mà ta từng bước qua, chỉ cần đôi tay ta mãi thuận về nhau. Anh cần tình nhau vu vơ vậy thôi đó. Anh có thấy em đang mỉm cười vì hạnh phúc của em chỉ cần được bên cạnh anh qua bao tháng ngày. Có bao giờ anh nhận ra tình yêu em trong anh bấy lâu? Chỉ cần đôi tay ta mãi thuận về nhau. Em cần anh. Người ta đã nói hết lời rồi đó, bây giờ hết giận chưa? Cái mặt bác sĩ kéo dài thời gian tới nửa thêm trận mưa, là hai đứa ướt như chuột lột là rồi bị cảm lạnh. Chị cũng nhỏ chứ có gì đâu yếu đuối đến mong manh. Thôi bây giờ nhóc nói thế này chị xem có được không? Đi ăn xong nhóc viết một bài tặng chị cho cảm động. Bài hát nội dung là nhóc yêu chị, yêu đến long trời lở đất. Nghe nhóc hát từ trước một đoạn nè, thế nào cũng đỡ tức. Một mai không còn em, ánh sáng trên bầu trời dập tắt bao nhiêu yêu thương, giông gió quanh đời anh. Hãy im lặng và lắng nghe lời con tim muốn nói lên rằng, và anh hứa yêu em mãi chẳng rời xa. Day by day. Ờ, nghe cũng hay á. Thôi mình chơi tiếp đi ha. Alo, ai vậy? Bà nội của nhóc nè. Bà nội nào? Xin chở bà nội đi sáng nha. Khi bầu trời chặt hé là tiếng chỉ phải văng vẳng bên tai. Trong giấc mơ phải luôn có nhóc chứ không được gọi tên ai. Khi xa phải chăm anh bóc ở đâu và đang làm gì. Đừng có tưởng nhóc nhỏ tuổi hơn kêu ca rồi lên giận chị. Ở trước mặt người khác phải luôn gọi nhóc là anh. Luôn che chở và bảo vệ nhóc chứ không giả vờ xa lánh. Không được đếp dù một tin nhắn với bất cứ thằng nào. Không được tí đau của nhóc mỗi khi nhóc dở trò láo. Hãy nói hết tiếng yêu trong lòng này. Dù ngày mai có xa rời, nhỏ cũng chân thề giữ lại những hồi tiếng. Anh đang xa rồi vào xung quanh em, khiến anh chân thề nào rời mất đi. Khi em đi quá xa, em đã là tất cả. Mới sáng sớm mà bả giật đầu tôi dậy đi ăn rồi kìa. Vẫn cứ là thói quen cô rít chơi game rồi lại thức khuya. Nhưng lần này tôi rút kinh nghiệm nên không bị bả ấp sọt. Con nhỏ hàng xóm nó từ tôi luôn vì sợ bà chị tôi hốt. Mấy hôm nay có vẻ như là có thằng nào học ở khóa trên, đẹp trai ga lăng dữ lắm mà nhắm ngay chị của tôi mới hên. Trong lòng tôi cũng lo lắm chơi game cũng chẳng còn tâm trí. Tập trung tinh thần mà giám sát vì sợ kết cục địa ngục âm tì. Ê nhóc, biết mấy giờ rồi không? Còn đứng ở đó lăm nhảm cái gì không biết chết hay sống nè. Hôm qua có người tặng chị hoa, kèm luôn bức thư tình cảm không biết có phải là nhóc không ta? Đâu đâu, hoa đâu? Sao tự nhiên nhóc cảm thấy chóng váng và đau đầu? Có phải là chị đã yêu người ta rồi mà lại giấu? Yêu yêu cái con khỉ móc á, chứ mà yêu chị có biết cái gì đâu cứ tưởng là nhóc đi chiêu. Chị mới phát hiện ra là nhóc cũng biết ghen. Đừng nói mới xem chấm đáy nỗi đau của Eric rồi nhiễm nghe. Chứ gì nữa, nhóc xem cảm động mà muốn khóc. Yêu không yêu nó một lời chứ đừng có nói yêu nhóc. Yêu đương cái gì, nhóc là em trai của chị mà. Ghen ghen cái kiểu đó bị tóc đầu đó nha. Trễ giờ rồi kìa, mình còn phải đi xem phim. Còn cái thằng tặng hoa thì dẹp nó sang một bên. Khi bầu trời chật hé là tiếng nhóc phải văng vẳng bên tai. Trong giấc mơ phải luôn có chị chứ không được gọi tên ai. Khi ở xa phải chăm anh bóc ở đâu và đang làm gì. Đừng có tưởng chị lớn tuổi hơn nhưng nhóc luôn trong tâm trí. Ở trước mặt người khác phải luôn gọi chị là em. Núp sau lưng để chị che chở để không con nào lén phén. Ê chị, hình như nhóc cảm thấy hơi lố rồi đó. Bây giờ muốn ở trong vòng tay chị hay muốn tự do? Nắng mai chợt khẽ lấp lánh trên vai. Ta bên nhau dù mưa rơi thì vẫn có anh bên cạnh. Nghe nhận phúc bóc em nhẹ thôi bay. Bàn tay đang thở sâu muôn thân lâu. Đừng hận ghen chi, đừng lại hận mi. Ngày vừa qua đi, con tim biết là dành cho nhau. Hãy nói hết tiếng yêu trong lòng này.
Dù ngày mai có xa rời nhau không chân thề, giữ lại những hồi tiếng. Anh đang xa rồi vào xung quanh em, khiến anh chẳng thể nào rời mất đi. Khi em đi quá xa, em đã là tất cả. Nắng mai chưa khẽ lấp lánh trên vai, ta bên nhau dù mưa rơi thì vẫn có anh bên cạnh. Nhẹ nhàng phút tóc em nhẹ thổi bay, bàn tay em đang thở sâu muôn thật lâu. Đừng hận ghen chi, đừng lại hận mi, ngày vừa qua đi, một tim biết là dành cho nhau. Hãy nói hết tình yêu trong lần này, dù ngày mai có xa rời nhau cũng chân thề, giữ lại những hồi tiếng. Anh đang xa rồi vào xung quanh em, khiến anh chẳng thể nào rời mất đi. Khi em đi quá xa, em đã là tất cả. Còn cái bao bông đó đâu rồi? Dục đi, mai nhóc tặng cho cái khác. Ok.